Xin chào bà con, rất vui là được cùng bà con quay trở lại kênh Dr. Vet. Hôm nay Dr. Vet mời bà con chăn nuôi tìm hiểu, trao đổi, đưa ra phác đồ điều trị hiệu quả nhất cho bệnh viêm ruột hoại tử trên gia cầm. Cũng thật là khó cho bà con chăn nuôi, nhất là những bà con chăn nuôi quy mô nhỏ hoặc là mới nuôi. Hiện nay thì có bao nhiêu bệnh gây ra hiện tượng tiêu chảy, phân loãng trên đàn gà nhà mình. Mỗi bệnh lại có một nguyên nhân gây bệnh khác nhau và hướng xử lý khác nhau. Vậy bệnh viêm ruột hoại tử khác như bệnh khác ở điểm gì? Đầu tiên Dr. Vet cùng bà con đi tìm hiểu dịch tễ của bệnh viêm ruột hoại tử nhé bà con. Bệnh này thì do vi khuẩn Clostridium gây ra. Bà con đọc trên các trang tài liệu của các công ty, trên các trang internet hoặc là sách thì bà con sẽ thấy Clostridium là một vi khuẩn yếm khí. Nói một cách đơn giản như thế này này. Vi khuẩn Clostridium sẽ hoạt động sinh trưởng rất tốt trong điều kiện không có oxy. Có nghĩa là nếu chuồng trại nhà mình càng tối tăm, bẩn thỉu, ẩm mốc thì vi khuẩn Clostridium càng phát triển mạnh. Bệnh này thì không thường xuyên xảy ra đâu bà con. Có một số bà con chăn nuôi rất lâu nhưng có thể không gặp được cái bệnh viêm ruột hoại tử. Nhưng mà khi gặp thì xử lý rất là khó khăn. Thiệt hại của bệnh này phụ thuộc rất nhiều vào tốc độ xử lý của bà con. Khi bệnh xảy ra thì xử lý phải nhanh, chính xác thì mới giảm được thiệt hại của bệnh. Thời điểm nào bệnh viêm ruột hoại tử hay xảy ra nhất trong năm? Đó là mùa thu sang mùa đông bà con. Mùa này thì đàn gà rất hay bị chết. Và ở cái thời kỳ này thì bà con để ý sự chênh lệch về nhiệt độ và gió lùa thì sẽ hạn chế được bệnh viêm ruột hoại tử. Còn những nguyên nhân chính gây ra bệnh viêm ruột hoại tử thì bà con chú ý có 3 nguyên nhân chính. Nguyên nhân thứ nhất đó là vệ sinh. Nếu bà con vệ sinh trang trại kém, ẩm ướt, tối tăm, máng ăn máng uống của đàn gà bẩn thì bệnh viêm ruột hoại tử rất hay xảy ra. Để khắc phục nguyên nhân này thì bà con chú ý về độ ẩm trong trang trại này, thông thoáng này, ánh sáng này, và bà con chú ý dùng thêm cái men chắc chuồng để xử lý độn chuồng thì cũng sẽ hạn chế được bệnh viêm ruột hoại tử xảy ra trên đàn gà. Nguyên nhân thứ hai đó là chế độ dinh dưỡng. Bà con chú ý mà khi mà đổi cám, bà con làm đúng quy trình đổi cám của các công ty cám, giảm gây chết cho đàn gà. Hai nữa là bà con nên chọn những loại cám có chất lượng uy tín thì cũng sẽ hạn chế được bệnh viêm ruột hoại tử gây ra trên đàn gà nhà mình. Nguyên nhân chính mà hôm nay tôi muốn nhắc đến bà con đó là viêm ruột hoại tử kế phát từ những bệnh khác. Và có hai bệnh chính rất dễ kế phát sang viêm ruột hoại tử, đó là bệnh cầu trùng và bệnh E. coli. Và đầu bảng là bệnh cầu trùng. Để hạn chế nguyên nhân này thì khi bà con phát hiện đàn gà nhà mình mắc cầu trùng, bà con phải xử lý cầu trùng rất là dứt điểm, xử lý nhanh thì nó sẽ hạn chế kế phát sang viêm ruột hoại tử. Một điều nữa bà con chú ý là viêm ruột hoại tử thì hay mắc ở lứa tuổi nào? Thì lứa tuổi gà hay mắc viêm ruột hoại tử nhất đó là từ 3 đến 8 tuần tuổi. Nói thế không phải là gà lớn không mắc, nhưng mà nó sẽ hạn chế hơn. Và gà từ 3 đến 8 tuần tuổi là tỷ lệ mắc viêm ruột hoại tử là nhiều nhất. Khi mắc viêm ruột hoại tử thì thiệt hại có lớn không? Bà con chú ý là gà mắc viêm ruột hoại tử thì hay mắc ở dạng cấp tính, hay chúng tôi gọi là siêu cấp tính. Có nghĩa là khi gà mắc viêm ruột hoại tử thì chết rất là nhanh do độc tố Clostridium tiết ra khiến cho đàn gà chết nhanh. Khi gà mắc viêm ruột hoại tử chết nhanh và vẫn béo thì một số bà con rất hay nhầm sang gà chết do bệnh tụ huyết trùng. Về tỷ lệ chết của gà mắc viêm ruột hoại tử thì bà con đọc trên trang tài liệu của các công ty hoặc là internet. Có một số trang nói đến tỷ lệ chết có thể lên đến 50%. Nhưng hiện nay thì thực tế thì không đến như vậy. Hiện nay bà con chăn nuôi nhà mình tay nghề cũng cao và thuốc phòng bệnh này cũng nhiều. Thiệt hại chết thì có thể lên đến 8, 10 hoặc 15% là nhiều rồi. Nhưng mà nếu bà con xử lý kém, một số đàn có thể chết đến 50% đó bà con. Vậy viêm ruột hoại tử thì bà con chẩn đoán như thế nào? Thứ nhất là bà con hãy quan sát về triệu chứng bên ngoài. Gà mắc viêm ruột hoại tử thì thường ủ rũ, bỏ ăn, phân gà có nhiều nước, đặc biệt là có bọt. Về màu thì nó cũng rất là lộn xộn, màu sáp, màu vàng và có rất nhiều màu sắc. Quan sát bên ngoài thì rất khó để phân biệt bệnh này. Bà con vẫn lên mổ khám giúp chúng tôi. Bà con hãy mổ khám theo chúng tôi nha. Gà mắc viêm ruột hoại tử thì tiêu chảy nhiều, mất nước thì cái lột da của con gà khi mắc viêm ruột hoại tử đấy nó cũng khó hơn, nhưng mà con này thì cũng không đến nỗi khó lắm.
Cái điểm duy nhất khác biệt nhất mà bà con thực sự chú ý thôi, đó là quan sát trên cái ruột. Đấy, bà con chưa bao giờ bà con thấy cái đàn gà nào ruột to như thế này. Tôi sẽ cắt ra cho bà con xem. Chú ý đặc biệt nhất viêm ruột hoại tử đấy là hiện nay thành ruột rất là mỏng, dịch trong ruột rất là lợn cợn. Bà con sẽ không bao giờ quan sát được bất cứ một bệnh nào mà có cái đường cái dịch bên trong đường ruột giống như thế này. Đấy, bà con chú ý. Bà con mổ khám thì thấy có một điều đặc biệt của viêm ruột hoại tử như vậy rồi. Nhưng mà khi chẩn đoán hoặc là điều trị viêm ruột hoại tử đấy thì tôi mong bà con phân biệt rõ với một bệnh nữa thôi. Đó là bà con hãy phân biệt viêm ruột hoại tử với bệnh cầu trùng. Bà con chú ý là hiện nay nếu như bà con dùng thuốc điều trị bệnh cầu trùng đó để điều trị viêm ruột hoại tử thì đàn gà có thể mệt, bà con tốn tiền mua thuốc, đàn gà có thể lâu khỏi nhưng mà sau nó cũng khỏi. Nhưng nếu chẩn đoán sai, bà con dùng thuốc điều trị bệnh viêm ruột hoại tử mà điều trị sang cầu trùng thì nó hoàn toàn không khỏi. Vậy viêm ruột hoại tử và cầu trùng khác nhau ở điểm gì? Bà con hãy để ý đến bảng chúng tôi chiếu lên cho bà con. Thứ nhất, bà con để ý đến phân của hai bệnh này. Phân của bệnh viêm ruột hoại tử thì nó nhiều nước, lợn cợn, nó rất là đặc biệt. Còn phân bệnh cầu trùng thì nó có máu tươi hoặc là phân sáp. Đặc biệt nữa, một điều cực kỳ khác nhau đó là gan. Khi gà mắc viêm ruột hoại tử thì gan có thể sưng, có thể màu vàng trắng. Nhưng khi gà mắc cầu trùng thì gan không có ảnh hưởng gì. Bà con rất ít gặp các triệu chứng trên gan đối với bệnh cầu trùng. Thứ hai nữa khác biệt rất rõ đó là đường ruột. Đường ruột trong viêm ruột hoại tử thì ruột sưng và có bọt khí, còn cầu trùng thì lại có máu và gần như là không có bọt khí, không sưng. Đó, bà con chú ý phân biệt hai bệnh này. Khi bà con đã chẩn đoán đúng đàn gà bị viêm ruột hoại tử thì bà con điều trị như thế nào? Chúng tôi sẽ đưa ra một số phác đồ để cho bà con điều trị. Phác đồ thứ nhất, đối với đàn gà mà bà con chẩn đoán muộn, nó nặng, nó bỏ ăn rồi thì bà con hãy tiêm 2 ngày đi. Tiêm 2 ngày, xong đó bà con cho uống thêm 3 ngày. Vậy tiêm thì bà con tiêm cái gì? Tôi khuyến cáo bà con tiêm cái này. Bà con có thể lựa chọn một trong hai sản phẩm này để tiêm cho đàn gà mắc viêm ruột hoại tử nhà mình. Thứ nhất đó là cái sản phẩm Interchim của Hà Lan. Thứ hai đó là cái sản phẩm Sunmochi của nhà máy VB. Nhớ là bà con tiêm 2 ngày thôi. Và có một điều chú ý là bà con khi tiêm thì bà con nên bắt đàn gà rất là nhẹ nhàng. Gà viêm ruột hoại tử nếu bà con xô đàn mạnh, đuổi mạnh, đàn gà bay nhảy thì đàn gà sẽ rất dễ bị chết. Và tiêm 2 ngày, đàn gà tỉnh táo một chút rồi, nó có ăn có uống rồi thì bà con hãy cho uống để cho tiết kiệm cái công sức của mình. Khi mà tôi đưa ra phác đồ tiêm cho đàn gà đó là một cái sự rất là bất đắc dĩ. Đàn gà rất là mệt, bỏ ăn bỏ uống rồi. Thì trong quá trình tiêm, bà con phải làm thêm một động tác nữa, đó là dùng các sản phẩm tăng lực cho đàn gà. Tôi khuyến cáo bà con dùng 3 cái sản phẩm này. Bà con pha vào nhau, bà con cho đàn gà uống. Bà con hãy dùng theo hướng dẫn của nhà sản xuất nhé. Đây là cái Good Body tăng lực rất nhanh cho đàn gà. Bà con pha thêm cái đường CKC với Actisol này vào và pha thêm cái men Chocotic, 3 cái pha lẫn vào nhau. Trong đó bà con bơm cho đàn gà lúc bà con tiêm. Sau 2 ngày đàn gà có thể tương đối khỏe rồi, ăn uống được rồi thì bà con chuyển sang phác đồ uống đi để tiết kiệm cái công sức. Bà con hãy dùng 100g Ambrodocok này cộng với 100g Dimosan. Hai cái sản phẩm này bà con pha vào nhau và dùng cho 1 tấn gà. Nhớ nhé bà con, nếu bà con có 1000 con gà, mỗi con 1 cân thì đấy là 1 tấn gà. Bà con dùng 100g này cộng 100g này pha vào nhau, trong đó cho đàn gà nhà mình uống. Thì đấy là cái phác đồ thứ nhất, 2 ngày tiêm, 3 ngày uống. Và chú ý nữa là bà con cái này bà con có thể cho uống buổi sáng. Và cái phác đồ Good Body, CKC và Chocotic này bà con cho uống buổi chiều. Đấy thì 5 ngày bà con điều trị như vậy, đó là phác đồ thứ nhất. Phác đồ thứ hai tôi hướng dẫn cho bà con đó là hiện trạng đàn gà ăn được, uống được thì bà con sử dụng như sau. Bà con hãy lấy 100ml Interchim 480 Orden này kết hợp với 100g cái sản phẩm Dimosan.
Hai cái này bà con có thể pha lẫn được vào nhau và dùng cho 1 tấn gà. Bà con nên cho uống buổi sáng. Còn buổi trưa, buổi chiều thì bà con tiếp tục dùng cái phác đồ tăng lực Good Body cộng với CKC cộng với Chocotic Men cho đàn gà uống liên tục từ trưa đến chiều nhé bà con. Phác đồ thứ 3 tôi đưa ra cho bà con để bà con có nhiều sự lựa chọn, bà con đi mua sản phẩm cho nó tiện. Bà con hãy dùng 100g âm bồ đô cốc cộng với 100g Biosilin 200. Cái dòng này là dòng Amox 20%. Hai cái này bà con cũng trộn vào nhau và 100g này cộng 100g này để cho 1 tấn gà. Bà con cũng cho uống vào buổi sáng. Buổi trưa, buổi chiều thì bà con vẫn dùng cái phác đồ Good Body, CKC và Men Chocotic cho đàn gà nhà mình. Bà con chú ý là hiện nay tôi đang hướng dẫn bà con cái dòng Amox 20. Bà con có thể dùng Amox 20 của tất cả các công ty khác cũng được, hoặc là bà con có Amox 50 thì càng tốt. Hiện nay trên thị trường có 2 sản phẩm điều trị bệnh viêm ruột hoại tử rất tốt của công ty Á Châu, đó là cái Sunmochi 820 và cái BMD 500 WS. Bà con có thể liên hệ bên Á Châu để lấy 2 cái sản phẩm cao cấp này. Nữa, nếu như bà con không mua được những cái sản phẩm mà tôi hướng dẫn cho bà con hãy ra tất cả các đại lý. Chú ý, bà con mua cái dòng bảo họ bán cho cái dòng BMD chữa viêm ruột hoại tử. Hiện nay cái dòng sản phẩm đó tôi đọc tên kháng sinh thì bà con hơi khó tìm. Bà con cứ thường các công ty gọi là BMD, bà con cứ ra mua BMD của ở các đại lý điều trị viêm ruột hoại tử cũng được. Với những phác đồ trên, bà con điều trị 5 đến 7 ngày đàn gà sẽ khỏi. Nhưng 10 ngày tiếp theo, 10 đến 15 ngày tiếp theo, bà con lên sử dụng thêm cái Kiletic. Bà con dùng 200ml Kiletic cộng với lại 200g Men Chocotic pha vào nhau cho 1 tấn gà. Lý do chúng ta phải uống tiếp 10 đến 15 ngày vì khi gà mắc viêm ruột hoại tử đấy thì đàn gà rất là mệt và độc tố rất là nhiều. Kiletic này có một tác dụng rất tốt thải độc, đặc biệt là rất tốt cho thận, gan. Thì bà con chú ý dùng tiếp 10 đến 15 ngày nhé bà con. Tất cả những nguyên nhân mà tôi nói ở đằng trước thì bà con chú ý làm cho thật tốt, như là vệ sinh chuồng trại, xử lý cám. Một điều nữa bà con chú ý là hãy dùng men rắc chuồng Biofarm, Biobest để xử lý cái nền chuồng của trang trại nhà mình. Nó sẽ hạn chế được rất nhiều bệnh và chú ý phun sát trùng. Về kháng sinh định kỳ, bà con hãy cho uống định kỳ Interchin 4008 hoặc là Dimosan. Bà con làm tất cả những bước đó thì bệnh viêm ruột hoại tử nó sẽ ít xảy ra đối với gia trại nhà mình. Chúng tôi hy vọng video này sẽ hữu ích cho bà con. Nếu bà con có khó khăn gì, bà con hãy liên hệ với số hotline của Dr. Vet, chúng tôi chạy ở phía dưới video. Và cuối cùng, xin chúc bà con khỏe mạnh, chăn nuôi ngày một thành công. Xin chào bà con.